Cái bản chất của con người chúng ta là đi tìm những cảm thọ dễ chịu. Hạnh phúc đối với chúng ta trước hết là những cảm thọ dễ chịu. Làm thế nào để mà đi trốn tránh những cảm thọ khó chịu? Làm thế nào để đi tìm những cái cảm giác dễ chịu? Có khi ngồi không có làm gì cả, rồi chúng ta thấy nó trống trải. Chúng ta có được 5 phút, 10 phút ngồi khỏi phải làm gì hết. Nhưng mà chúng ta không có khả năng hưởng được cái 5 phút, 10 phút khỏi phải làm gì. Nothing to do, nowhere to go. Có nhiều người sướng quá đấy, có được 5-10 phút mà nothing to do, nowhere to go, sướng quá. Và họ rất là mong có những phút như vậy. Và hiện bây giờ mình đang có thì giờ để làm như vậy. Nhưng mà mình chán, mình không có xử lý được cái hạnh phúc đó, không có xử lý được tự do. Mình để cho những cái phút giây đó bị xâm chiếm bởi những lo lắng, những cái buồn khổ. Và nếu mình không có tu thì mình sẽ tìm cách chạy trốn những cái cảm thọ, những cái buồn khổ đó. Hoặc giả mình vặn máy hát lên, coi phim, vặn nhạc lên. Và ngoài chợ người ta bán sách báo, phim ảnh là để như vậy, để cho những người không có tu có một cái gì đó để mà khỏa lấp cái nỗi khổ, niềm đau, cái sự trống trải của họ. Và cái cách ở ngoài đời là như vậy. Mỗi khi có một sự trống trải, có một nỗi khổ niềm đau thì không có biết cách xử lý, nhưng mà chỉ tìm cách khỏa lấp bằng cách tiêu thụ. Khi mà mình cầm tờ báo lên đọc á, không có hẳn là tại vì mình cần biết tin tức. Không có tin tức đó thì cũng có chết. Nhưng mà tại sao phải mua cho được từ đó, phải đọc. Phải đọc trang đầu rồi những cái trang thứ 2, thứ 3 không có gì hết, toàn quảng cáo, rồi cũng cứ ngồi đó mà đọc. Và tại trong lòng mình nó trống trải, mình chịu đựng cái sự trống trải đó không có được. Vậy cho nên mình tìm cái gì để khỏa lấp. Đó là cái văn minh của con người hiện đại. Tâm tình có nhiều sự trống trải cần được khỏa lấp. Hoặc giả mình lấy điện thoại ra, mình gọi cho một người nào đó. Thật ra thì cũng không có cần nói chuyện gì với người đó, có chuyện gì quan trọng đâu. Nhưng mà tại vì mình trống trải quá, mình cô đơn, mình trống trải, mình xấu sang, mình có những cái bất an, cho nên mình muốn khỏa lấp bằng câu chuyện. Thì gọi người kia rồi nói những chuyện trên trời dưới biển, chuyện chính trị, chuyện văn hóa, nó không có ích lợi gì hết. Mà cái nói giờ này sang giờ khác rất là tốn tiền. Vậy mà mình cứ vẫn làm. Và như vậy thì ở ngoài người ta đang bán những phone này, những kiểu telephone này, kiểu telephone khác. Anh nói 1 giờ chỉ tốn có từng đó tiền thôi. Là tại vì họ biết cái điểm yếu của mình. Là mình có những cái trống trải, những cái đau buồn mình muốn khỏa lấp, cho nên họ mới khai thác. Anh dùng cái telephone này đi, rất là rẻ. Và khi mình đi vào trong tủ lạnh, mình mở ra tìm cái gì để ăn. Không hẳn là tại mình đói, không hẳn là tại mình cần chất dinh dưỡng, nhưng mình tìm cái đó mình ăn là để nó khỏa lấp những cái nỗi khổ niềm đau của mình. Và mình biết rằng ăn như vậy là không có tốt, ăn như vậy là mập, ăn như vậy là béo phì. Nhưng mà tại vì mình cần khỏa lấp, vì vậy cho nên mình phải ăn cái gì, uống cái gì
Cho nên họ mới bán junk food với là những cái drink rất là nhiều. Và tất cả những cái đó thật sự mình không có cần. Nếu mà mình vẫn mua là tại vì mình cần khỏa lấp cái sự trống trải, cái sự buồn khổ trong mình. Đó là cái tình trạng của chúng ta là như vậy. Thành ra chúng ta phải ý thức, chúng ta phải biết chúng ta đang làm cái gì. Trong đời sống hàng ngày có thể chúng ta chỉ tìm cách trốn tránh những cảm thọ khó chịu, đi tìm kiếm một vài cái cảm thọ dễ chịu. Và những cái cảm thọ khó chịu đó mình không có khả năng xử lý, chuyển hóa. Mình chỉ muốn khỏa lấp mà thôi. Đó là bản chất của nền văn minh hiện đại. Tìm cách khỏa lấp. Nếu mà không những dùng điện thoại và đến khi mà lấy xe mà đi shopping hay đi cái gì đó, mình đâu cần gì mà phải đi chợ, đâu cần mua gì mà phải đi chợ. Nhưng mà đi chợ thì thấy cái này, thấy kia, mua cái này, mua cái kia, rồi mình quên bớt trong chốc lát những cái nỗi khổ, niềm đau, những lo buồn của mình. Vì vậy cho nên cái công phu tu tập mà quán chiếu cảm thọ trong cảm thọ rất là quan trọng. Đi từ cái cư xá của mình ra tới nhà bếp, ra tới thiền đường là mình phải có mặt trong từng bước chân, trong từng hơi thở, để mà xem xét, để mà nhận diện những cái cảm thọ nào nó phát hiện. Và nếu mình thực tập thiền đi á, thì mỗi bước chân mình làm cho nó phát hiện được cái niềm vui, cái sự thanh thản, cái hạnh phúc. Mà chánh niệm càng vững, chánh định càng vững, thì cái niềm vui mà mình chế tác bằng từng bước chân nó càng lớn, và nó có cách nuôi dưỡng. Cái đó là đạo lực cao cường. Còn chánh niệm và chánh định yếu ốm á, thì tuy là cũng đi thiền hành như mọi người, nhưng mà cái hạnh phúc mình đạt được trong khi đi không có bao nhiêu. Đạo lực cao cường là như vậy, tức là niệm và định nó hùng hậu. Thiền đi là một cái pháp môn rất là quan trọng của lần mai. Thiền ngồi thì cố nhiên là ai cũng thích rồi, chỗ nào cũng có rồi, từ xưa tới nay là thiền ngồi zazen rất là nhiều, thiền tọa rất là nhiều. Nhưng mà riêng lần mai thì thiền ngồi không có đủ, là phải thực tập thiền đi. Và thiền đi đây không có nghĩa là mỗi ngày nó có một cái buổi thực tập thiền đi, mà mình phải thực tập thiền đi suốt ngày. Và mỗi khi cần di chuyển là phải áp dụng thiền đi. Và mình biết rằng mỗi ngày mình đi rất là nhiều. Không những mình đi trong xóm mình, mà mình còn đi bộ từ xóm này sang xóm khác. Vì vậy cho nên mình có rất là nhiều cơ hội để thực tập. Và theo pháp môn của mình á, là khi đi thì mình phải đầu tư cái thân và cái tâm mình vào trong từng bước chân. Mình muốn có định và có niệm cho nó vững chãi. Mình muốn cái pháp lực mình cao cường. Pháp lực cao cường. Mà cao cường hay không là do mình
có thật sự có niệm và có định hay không. Mà niệm định mà vững chãi thì mỗi bước chân nó đưa lại niềm vui, nó đưa lại hạnh phúc, rất là nuôi dưỡng. Nó nuôi dưỡng tự thân của mình, mà nó nuôi dưỡng luôn cả chúng. Tại vì sư anh, sư chị, sư em của mình và các vị Phật tử, cư sĩ tới từ nơi thấy mình đi được những bước chân như vậy, họ hạnh phúc lắm. Là tại vì khi mà mình đi được những bước chân như vậy, mình chế tác cái niệm định với cái hạnh phúc rất là lớn. Và cùng với những người khác thì cái năng lượng tập thể đó nó thấm vào trong từng người. Cũng như khi mà mình ngồi với nhau như vậy và có một tiếng chuông, có một tiếng chuông thì tất cả mọi người đều ngưng suy nghĩ hết. Bắt đầu có một tiếng chuông thì tất cả mọi người đều ngưng suy nghĩ hết, ngưng nói năng hết, và bắt đầu chú ý tới hơi thở, và thở vào một cách có ý thức, và trân quý cái hơi thở vào của mình, và nhận diện được sự có mặt chung quanh mình. Những người bạn tu, những người huynh đệ cũng đang làm như vậy. Thì trong một cái đại chúng mà có tu thì cái giây phút mà tiếng chuông được thỉnh lên, cái năng lượng của niệm và của định nó rất là hùng hậu. Và những người bạn của mình mới tới lần đầu mà khi mà nghe tiếng chuông thì cảm thấy được cái năng lượng hùng hậu, đạo lực cao gần đó của chúng. Nó rất là rõ. Nó có nhiều sự im lặng. Nó có nhiều loại im lặng. Có những thứ im lặng rất là bức xúc, rất là đè nén. Nhưng mà có những cái thứ im lặng rất là hùng hồn, rất là có biện tài. Có những im lặng rất là hùng tráng. Ở lần mai chúng ta sử dụng cái danh từ im lặng hùng tráng. Im lặng hùng tráng mà dịch ra noble silence thì cũng chưa hay lắm. Powerful silence, thundering silence thì nó đỡ hơn. Im lặng sấm sét, đó là một cái danh từ của kinh Vimakaka. Và khi một người bạn tới với mình lần đầu và ngồi trong chúng và nghe một tiếng chuông thì họ cảm thấy cái năng lượng hùng hậu đó của đại chúng. Tại vì tất cả chúng ta đều đã được giáo huấn, rèn luyện, thực tập như thế nào để khi mình nghe chuông, mình nghe hết với tất cả cái thân và cái tâm của mình. Cái niệm và cái định phải hùng hậu, tức là cái đạo lực phải cao cường. Và đạo lực cao cường đó không phải là đạo lực cao cường của một người, mà của cả một cái tập thể. Khi mình bước chân đi thì cũng như vậy. Mình phải đầu tư cái thân và cái tâm của mình trong bước đi. Và một bước như vậy là đạo lực cao cường lắm. Ai cũng bước cả, nhưng mà chính cái người đó trong khi bước đi tạo ra cái im lặng hùng tráng, tạo ra cái đạo lực cao cường. Và cái bước chân đó nó đưa người đó ngay vào trong tịnh độ. Và trong chúng có được một số người làm như vậy là cái chúng đó có phước. Vì vậy cho nên nếu mà anh vừa đi vừa nói chuyện thì làm sao mà anh tạo ra được cái năng lượng hùng tráng đó. Cho nên khi anh nói chuyện thì anh không có đi, anh đứng lại, anh nói cho đã,
nghe cho hết rồi anh mới đi. Mỗi khi anh đi là anh phải bước những bước chân thật là vững chãi, thật là tự do. Mà bước như vậy là anh nối tiếp được cái sự nghiệp của Bụt, của Tổ, của Thầy. Anh là người có hiếu nhất, tại vì anh nối tiếp được sự nghiệp của Bụt, của Tổ và của Thầy. Nói tóm lại là trong khi mình thở để nghe tiếng chuông, mình phải thở hết mình, phải thở hết tâm mình, thân mình phải đầu tư 100% vào hơi thở, thì năng lượng nó sẽ hùng tráng. Khi bước chân cũng vậy, bước một bước chấn động cả thiên hạ. Tại vì bước chân đó nó ràng rùa, nó đầy tràn cái năng lượng của niệm và của định. Phải 100% mới được, 100%. Tức là khi đi á, mình phải đầu tư 100%. Và đi như vậy tức là đi hết lòng. Đi cho cha, đi cho mẹ, đi cho Bụt, đi cho Thầy. Bỏ vào túi, thực tập cho giỏi. Lỡ có một người bạn tu vừa đi vừa nói chuyện, không có đi được 100%, mình lấy ra, mình nói directly from Thầy. Ai có rồi thì khỏi ha. Trực tiếp từ Thầy con. Quà của Thầy đi ý về. With a lot of love. Đừng có làm mất nha. Đừng phải Pháp cứ phải tới trực tiếp. Này là directly transmitted, not through another person.